Hello, xin chào tất cả các bạn quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và hôm nay thì sự kiện Thiên đỉnh sức mạnh đã bước sang ngày thứ hai rồi. Và các bạn có thể thấy ở cái cụm của mình đây, đó là người chơi top 1 đang ở Kingdom 1548 với một cái tên Hàn Quốc gì đó. Và số lượng pound của anh này đạt được là gần 11 triệu, chính xác là 10 triệu 900 ngàn. Nhưng hiện tại ở một cụm thì đã có một người chơi thậm chí đã nâng hai cái account ăn cả top 1 và top 2. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng đi xem về cái cụm này nha. Và giống như mấy video khác ở trong cái dịp Giáng sinh lần này thì mình lại tiếp tục cập nhật cho các bạn tình hình farm tất của mình một chút. Tại gần đây thì mình không có livestream farm tất với các bạn được. Đó, hiện tại là mình được 960 tất rồi các bạn. Và dự kiến là tối nay thôi mình sẽ hoàn thành 1000 tất. Và với 1000 tất mình nghĩ là mình đã có thể full cấp 25 của cái sự kiện người tuyết này rồi nha các bạn. Thì lại nhắc nhở các bạn nữa, đó là hiện tại cái sự kiện nuôi người tuyết lên cấp 25 ấy thì nó vẫn đang còn tới, như Kingdom của mình là còn tới 2 ngày và 15 tiếng nữa, tức là cho là 3 ngày đi. Thì các bạn nhớ farm 4 đạo ngoài bản đồ, thu gom tài nguyên trong thành phố và cho một đạo đi kéo man rợ nha. Mình là mình farm free gần xong rồi đó. Và quay chủ lại cái chủ đề đó là người chơi đã úp tới 2 account ăn top 1 và top 2. Thực ra đến hôm nay thì mình nói là ăn top thì cũng hơi sớm, nhưng mình nghĩ khả năng cao là người chơi này sẽ ăn được cả top 1 và top 2 thôi. Và cái người chơi này cũng đã tạo nên một kỳ tích gọi là thể nói là vô tiền khoáng hậu, khi ngay lần trước thôi thậm chí là đã có tới rất là nhiều account, nếu như không muốn nói là cả 10 nick của người này ở trong top 10 hết các bạn. Và đó chính là bot Mimi các bạn. Bot Mimi thì là một bot nữ ở Kingdom 1175 nha. Vâng, một người chơi nữ nha các bạn, một người chơi nữ ở Kingdom 1175 có cái lượng pound mà hai account chính các bạn có thể thấy ở đây, 166 triệu pound nha các bạn. Đây là 166 triệu pound và cái account thứ hai là 165 triệu pound. Cái ở trên này thậm chí mình nghĩ là 167 triệu mới đúng ấy. Đây là một cái số điểm mà kể cả các bạn có đua MGE ấy cũng rất là khó để đạt được, chứ đừng có nói là tăng pound thuần nha các bạn. Chỉ riêng hai cái nick này thôi thì bot Mimi đã tăng tới tổng cộng là hơn 330 triệu pound rồi nha. Và đây có thể nói là một cái lượng pound cực kỳ lớn luôn. Bây giờ mình sẽ đi xem một chút để xem là tổng pound của hai cái account này đang là bao nhiêu nha. Thì ở cái Kingdom 1175 này hiện tại đang trong KVK luôn. Đó, nên là có lẽ là cũng up pound lên để chuẩn bị đánh KVK chăng. Đây, Flower Mimi 601 triệu pound nha các bạn. Điểm giết thì mới là 5 tỷ 9. Không phải là quá cao so với những cái top kill trong game, nhưng mà vẫn là một điểm kill rất là khủng nha. Và đây là cái account nón top 2 nha các bạn. Perfume of Mimi 600 triệu pound. Điểm kill 10 tỷ luôn. Mình thật sự với các bạn luôn là mình không biết ạc nào ạc chính, ạc nào ạc phụ, ạc nào ạc farm luôn các bạn. Thật sự là rất là nhiều ạc luôn. Thì mình sẽ review qua một chút về cái liên minh này luôn. Thì mình lướt qua sơ sơ ấy, có rất nhiều người chơi pound to nha. Một người chơi 300 triệu pound này, 180 triệu pound này. Ở trên này mình thấy còn có mấy người chơi 100 triệu rồi 200 triệu pound, nhiều lắm các bạn. Như R4 này các bạn có thể thấy là có một người chơi 116 triệu pound này, R5 267 này. Rất là nhiều những người chơi pound to nha. Và quà liên minh thì đang là quà liên minh cấp 31. Thật sự thì hiện tại trong game ấy, những cái liên minh nạp khủng họ đã có tới quà cấp 41 rồi. Thì mình cũng không thể so sánh là những kingdom này họ nạp nhiều hay nạp ít hơn. Nhưng thật sự là cái bot Mimi của 1175 ấy đã là một người chơi mà thể nói là cực kỳ chất chơi nha. Nhất là lại là bot nữ nữa các bạn. Thì với cái tổng lượng pound mà hai ạc này đã úp lên tới hơn 330 triệu pound, thì chúng ta sẽ cùng nhau đi tính thử xem đó là liệu bot Mimi đã bỏ ra bao nhiêu game để luyện lính nha các bạn. Rồi, bây giờ chúng ta quay trở lại với account của Rock F2P. Chơi đến hơn 2 năm rồi các bạn, mà hiện tại cái nick của mình mới được hơn 100 triệu pound thôi. Mình đã thấy là ghê gớm lắm rồi, cố gắng hết sức các bạn. Thế mà người ta úp có một ngày thôi, lên gấp rưỡi cái lượng pound của mình luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đi tính nhẩm xem là hết bao nhiêu game nha. Thực ra thì tại sao lại tính theo game mà mình không tính theo tăng tốc? Tại vì cái số lượng lính mà bot Mimi luyện ấy nó quá nhiều các bạn. Thì tăng tốc mình nghĩ là không thể nào đủ mà luyện mấy lính đâu. Nhất là mùa nào cũng đua nữa. Ở đây mình sẽ tăng tốc cái lính của mình nha. Đây, mình còn có ít tăng tốc đây. Thiên đỉnh này chẳng đua cái gì hết các bạn. Đó, ok. Có thương nhân bí ẩn luôn. Đây thì các bạn có thể thấy, đó là để luyện 2.000 lính T5 thì chúng ta cần ở đây là 2.923 game, tương ứng với lại 20.000 pound nha các bạn. Đương nhiên là cái luyện lính của mình ở đây tốn nhiều game ấy, bởi vì nó dựa vào cái lượng tăng tốc mà mình tốn nha. Và hiện tại mình chưa có cắn búp. Thì đối với những người chơi mà họ luyện thiên đỉnh ấy, họ sẽ chuẩn bị rất là kỹ nha các bạn. Bên cạnh cái việc mà họ nhặt rune này, xin tước này, cũng như book kingdom, thì thậm chí họ còn đổi quốc gia sang Đức nữa.
Như các bạn có thể thấy ở đây, đó là cái tốc độ luyện lính của mình chỉ là 55% thôi. Nhưng mà đối với những người trên thiên đỉnh như là bot Mimi ấy, thì họ sẽ có rất là nhiều cách để tăng cái tốc độ luyện lính này nhá. Và trong một cái clip chính chủ của bot Mimi ấy, thì để luyện được 2.000 lính T5 thì bot Mimi chỉ mất chính xác là 2.275 game thôi nha các bạn. Bot Mimi đã nâng cả hai tổng số lượng pound tăng nó là 330 triệu pound. Và cứ mỗi một lính T5 thì các bạn có thể ấn vào đấy xem sức mạnh 10 có nghĩa là tăng 10 pound. Như vậy 330 triệu pound sẽ tương ứng với việc bot Mimi đã luyện mới tất cả là 33 triệu lính T5 nha các bạn. Bây giờ mình sẽ làm một phép tính nhá. Đó là với 2.000 lính như thế này thì tổng cộng bot Mimi đã ấn là 33 triệu chia cho 2.000 thì con số nó ra tương đối cho các bạn, nó là 16.500 lần cái click. Các bạn có thể tưởng tượng nổi không? 16.500 lần cái click chuột vào cái nút luyện lính ngay bằng game này. Và nếu các bạn mà chưa hết choáng ấy thì cái số lượng game bỏ ra nó sẽ là 16.500 nhân cho 2.275 game. Và con số cuối cùng nó là 37 triệu 500 ngàn game hơn nha các bạn. 37 triệu 500 ngàn game hơn. Các bạn có thể nghe được con số này không? Một con số cực kỳ lớn nha. Hơn 37 triệu game để luyện lính ở cả hai Đương nhiên là con số game nó có thể thấp hơn một chút, bởi vì bot có thể là có nhiều tăng tốc, nhưng mà chắc chắn con số nó không thể dưới 30 triệu game này các bạn. Và nếu các bạn thắc mắc là game ấy, thì trong game hiện tại các bạn nạp tiền vào, mình sẽ tính là bot nạp theo gói đá quý đi. Thì có một cái xe đá quý này ở gói 99 đô, mình tính là 100 đô đi. Ở đây thì cái logo mình đang bị che mất rồi, mình sẽ chuyển sang bên này một chút nha. Rồi, thì cứ với 99 đô lần đầu tiên các bạn mua, các bạn sẽ được là 25 tặng 25 là 50.000 game. Nhưng mà những lần sau ấy thì các bạn chỉ được là 25.000 game, tặng thêm 8.000 game thôi nha các bạn. Như vậy mình sẽ tính là 100 đô các bạn sẽ được là 33.000 game. Mình sẽ không tính game từ những cái gói giá trị này nha, mình sẽ tính qua cái gói đá quý này thôi. Có thể nó sẽ có sai số, nhưng mà mình sẽ nói các bạn luôn đây là một con số tiền cực kỳ lớn. Và nếu mình cứ tính theo những cái con số game ở đây ấy, thì tổng cộng mình sẽ lấy 37 triệu game, mình chia cho 33.000 game. Thì tổng cái số tiền mà bot Mimi đã bỏ ra để nâng hai cái account này nó sẽ lên tới là 113.000 đô la Mỹ nha các bạn. Và với giá đô la Mỹ ở thời điểm hiện tại nó là tương ứng với khoảng 22.800 đồng. Thì 113.000 đô la Mỹ sẽ tương ứng với hơn 2 tỷ rưỡi nha các bạn. Một con số tiền cực kỳ khủng khiếp mà một người chơi đã bỏ ra để lấy cái skin nhà trong game nha. 2 tỷ rưỡi Việt Nam đồng để tăng lên tổng cộng ở hai nick là 330 triệu pound. Đương nhiên con số này có thể thấp hơn, nhưng chắc chắn với các bạn là nó sẽ tính theo tiền tỷ nha. Vâng, chúng ta có thể dành một tràng pháo tay cho bot Mimi nha các bạn. Một người chơi quá là chịu chơi tới từ Kingdom 1175 luôn. Vâng, và sau khi mình tính toán xong cái số lượng tiền thì mình đã thấy là hiện tại pound của mình mới tăng được có 40.000 pound thôi. Thì mình chắc chắn với các bạn luôn đó là bot Mimi sẽ có được tất cả mọi thứ trên đời, nhưng mà chắc chắn sẽ không thể có được mình đâu các bạn. Và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Và trước khi các bạn rời đi đừng quên cho Rock FHP một like và đăng ký kênh nha. Bye bye.